So where's the apple? So we have behind, under, in front of, and on. So let's see, everybody. Yes, so most of you choose D. Yes, on. Correct, correct. So yes. Good job. Now the next questions. All right, so how about the cat? So where is the cat in this photo? So we have in, on, under, and behind. You choose A. Thank you, everybody. So the cat is in the box. Yes. Okay, so this is the box. And move on. The next photo. So how about the apple and a book? So we have next to, on, and behind. Next to. Okay, thank you, everybody. So this one you say next to. So the sentence will be the apple is next to a book. Okay. Move on. So how about number 5? So where is the girl? See, on, under, in front of, or behind? Yes. Okay, so most of you choose behind. So I will say the girl is behind the tree. Okay, so you have the position of place. So we have a place here, that is the tree. So I choose D, behind. Next photos. So how about the elephant and the chair? So which one you choose? On, under, in front of, or next to? Okay, so most of you choose C. Yes, correct. So the correct answer will be C. So you should say the elephant is in front of the chair. So the answer will be C. Cái này in front of it. So the answer make wrong. Okay, so there will be the wrong in the answer. So the correct answer will be C, not A. Okay. Câu này nó bị người ta để đáp án sai các bạn. Câu đúng là câu C nhé bạn. The answer will be C, not A. All right. So next photos. How about the cat? So can you tell me about the cat? All right. Câu A. A, correct. So you should say the cat is between the boy and the girl. So remember, so when you use between and you have A and B, huh? So between a girl and a boy. Okay, so remember when you use between, you should have the linking verb and. Okay, next. All right, the cat is, oh, this one is symbol. So the cat is, yeah, correct. So the cat is in the box. Next. Okay, so how about the cat and the box in this photo? So we have a lot of behind, under, in front of, and next to. Okay, so the correct answer will be behind. Okay, so the opposite meaning of behind is in front of. Yes, thank you, everybody. So we choose behind. Next one, how about these photos? Very simple. The cat and the box, so you say next to. Good. So do you still remember between near and next to? Mình có hai cái vậy, near and to. So do you still remember the difference between these two? Mình còn nhớ khác nhau giữa near and next to. What is the difference between near and next to? So in this photo, you choose next to, all right? But I want to ask you another question. What is different between near and next to? Cảm ơn bạn Khánh Trình. Near khoảng cách xa hơn, next to, đúng rồi các bạn. Correct. So in this photo, you choose next to. Đúng rồi. All right, so next photos. So how about this photo? The cat in the box. This one is symbol. So we have on, under, next to, or in front of. So you choose which one. Okay, so yes, so in front of. All right, P2, and the opposite meaning is behind. All right, and this one is symbol, very simple, number 12. So which one do you choose?
the cat in the box. So I would say yes. Okay, under. Right. So it's just repeat. Yeah. So you choose B, correct. And another one, this one will be number 13. So we say the cat in the box is yes. On. So can you tell me the difference between, all right. So can you tell me the difference between on and above? You still remember? Rồi bạn còn nhớ. Rồi, trước khi câu qua câu cuối cùng thì tôi sẽ hỏi câu đó là bạn còn nhớ sự khác nhau giữa on với above không? So what is the difference between on and above? So on this photo we choose on, right? Trong bức hình này mình dùng on. Vậy thì cô hỏi thêm câu nữa đó là above nó cũng là phía trên luôn bạn, nhưng mà khác biệt là gì? So who knows? Yes, ok, khoảng cách, đúng rồi các bạn. Chính xác, chúng ta sử dụng above khi cái vật mà chúng ta nói đến nó có một cái khoảng cách với cái vị trí. Ok. Còn on thì nó phải nằm trên một mặt phẳng, giống như ở bức hình như bạn thấy nè. The cat is on the box. On the box. Ok. Và câu cuối cùng, the last one. Okay, the cat and the boxes. Okay, so definitely this one you choose. I see Khánh Trình, he say between. All right. All right, so that is just something I want to review about preposition of place. All right, so now let's just go back. All right, so now let's just move on to the next section. All right, so today we're on day 17. All right, and I'm going to review unit AC. So we continue with unit AC, and then we have a review section for unit 7 and unit 8. And then we have the practical English. So you are going to learn some dialogue about shopping in the clothing store. You are going to buy clothes, and then we are going to learn some language to talk about shopping. And finally, we have some more practice for the final exam. That is focus on pronunciation, writing sentence, and listening. So that is just prepare for, I say prepare for final exam. Okay. Right. So we nearly, we're on day 17 and we will study until day 23. Bạn học ngày 17 rồi, mình sẽ học đến ngày số 23, day 23, maybe the next 2 weeks, 2 tuần nữa bạn. Thì trong 2 tuần đó cô sẽ có học xong hết chương trình rồi, thì sẽ có những cái bài review cho các bạn ha, để ôn tập lại, và sẽ có những cái quiz để cho các bạn làm thêm. Ok. Cho nên là những buổi sau sẽ là những buổi ôn tập. Alright. Và ở mỗi buổi học, giống như mấy chúng ta học lần trước các bạn, thì cô sẽ có cái phần more practice ở cuối buổi, như là mình sẽ luyện một số cái mẫu, cái bài tập liên quan đến pronunciation, phát âm, bài tập viết câu, writing sentences, và listening. Okay. Rồi. Alright, so today we continue with unit AC. Last week we learned about preposition of place. So now we move on to the next section. We are going to learn about the preposition of movement. Okay, you know movement, di chuyển, giới từ thể hiện sự di chuyển. Rồi. So where is the ghost going? So you look at the photo. So we have photo number 10 to number 15. And on the left, you will see there will be some preposition of movement. For example, we have from to. Okay, so when you use from to, you remember to put the place from A to B. For in this photo, you see from the bedroom to the bathroom. Khi sử dụng from to thì mình phải có hai vật, các bạn, ở hai vị trí. Ok, đối với thời gian thì mình cũng sẽ có hai mốc thời gian luôn. Ok, rồi next one we have into. Alright, out of, through, up and down. Khi bạn sử dụng những cái preposition of movement này á, thì đằng sau bạn phải có cái danh từ chỉ vị trí nha bạn, chứ không bao giờ đứng một mình. Ok. Rồi ví dụ ở đây mình sẽ thấy into cái gì? Into a wardrobe.
Out of cái gì? Out of the wardrobe. Through, đi xuyên qua cái gì? Through the window. Up and down. So we have up the stair and down the stair. Okay, so I give you a few more seconds. You take a look very quickly and then tell me the correct preposition for each photos. Bạn sẽ có vài phút bạn nhìn qua sơ lược mấy cái bức hình này, có 6 bức hình ha. Và bạn sẽ cho cô biết mỗi cái bức hình này mình dùng cái preposition nào, cái giới từ chỉ thời gian nào, giới từ chỉ sự chuyển động ha, nào ha. Okay, so now let's see together. So how about picture 10? What do you say? Picture 10. Into, yes. So I will write. So picture 10 we say the cấu trúc câu vậy. He is going, các bạn. He's going. Right. He is going into a wardrobe. So that is number 10. All right. Next, picture 11. So he is going to. Yes, so correct. Thank you. Cường. So you say he is going from, okay, from the bedroom to the bathroom. Correct. Next photos. Number 12. Yes. So we say going up. Number 12, you say he is going up the stair. All right. Or you can say the ghost is going up the stair. So remember when you say stair, you put S. Phải nhớ khi mình nói stair thì phải có S, tại vì bậc cầu thang nó nhiều bậc đúng không ạ? Các bậc thang thì phải có S. Rồi number 13. Number 12 mình nói là up. Okay, so how about number 13? This photo. So number 13 definitely go down. Yes, correct. So she is. So in this photo, you say she is going down the stair. All right. How about picture 14? Yeah, picture 14. You say, yeah, correct. So out of something. So he is going out of the wardrobe. Out of, remember. So you have the preposition of here. And lastly is definitely number 15. So we say go through. Đi xuyên qua, go through the window. Okay, so that is just 6 preposition of movement. Chỉ có 6 cái này thôi bạn ha, tại vì lát nữa mình sẽ go through, đúng rồi bạn. Nên mình sẽ có cái phần nghe listening đó. Bạn sẽ nghe một số cái preposition of place với lại cái movement này mình xem qua cho biết. Rồi, okay, so I will clear everything. Okay, we have just done that already. Cái này mình làm rồi ha. Okay. All right. Now we continue with the topic we are going to learn today is about ghost. Hôm nay bạn sẽ nghe một cái câu chuyện tiếp theo có liên quan đến chủ đề là ghost. So I have the question for you is that do you believe in ghost? Everybody? So you know believe. So do you believe in ghosts? So if you believe in ghosts, you type into the chat box, you say yes. And if not, you say no. Just say yes or no into the chat box. Or you can raise hand. So if you believe that there is ghost in the world, so you raise hand, or you can type into come on, you say no. Okay, so how about other students? So do you think that a ghost still exists in the world? Have you ever seen a ghost? Bạn có thấy gặp ma chứ vậy? Have you ever seen a ghost? Yes. Okay, you say yes. So come on, you change. First you say no, and then now you say yes. Okay, why? So why, come on, why you say no, and then you say yes. Never. Khánh Trình, you say never. Usually I see that the girl
the girl usually they say yes, but usually boy like Khánh Trình or Công Anh say no. But Công Anh he changed at first. Đầu tiên bạn nói no, sau đó he say yes. Alright. Okay, so yeah, I somewhere between the teacher, me, I somewhere between. Sometimes I feel that the ghost still exists, and I say yes, but sometimes I feel it doesn't exist, so I say no, but I haven't seen the ghost before in my life. But whenever I watch the movie about a ghost, so I feel scared, and then I believe that a ghost still exists in the world. So now we are going to have the listening. You are going to listen to the story about a ghost. Bạn sẽ nghe một câu chuyện liên quan đến ghost. Rồi, thì trong câu chuyện đó nó liên quan đến một cái hotel. And ở đây mình sẽ có một cái từ vựng đó là the haunted hotel. So you know the haunted? So the word haunted means that this hotel have the ghost inside. So I will type when you say haunted, which means that there is a ghost in this place. Khi cô nói chữ haunted có nghĩa là ở nơi đó nó có ghost. Vậy thì từ này tiếng Việt mình dịch là một cái khách sạn bị ma ám, đúng không vậy? Would you like to stay in the haunted hotel? Đó là câu hỏi cho cái topic này. So at first you are going to learn some vocabulary about the listening. Bạn sẽ học một số từ vựng trước, các bạn có thể ghi chú lại cũng được. Rồi. Okay, so first you look at the photos and this is the hotel, right? And I say this is the haunted hotel. All right, so you can use this adjective for another place. So you can say, bạn sử dụng chữ haunted cho nhiều cái địa điểm khác nhau cũng được ha. Mình có thể nói the haunted school, một trường học bị ma ám, the haunted school. Ngôi nhà, the haunted hotel, house, một cái biệt thự, the haunted villa, hoặc là một cái bệnh viện, the haunted hospital. So this word you can use for many places. Rồi, một khách sạn bị ma ám, đúng không? Rồi, từ vựng tiếp theo. So these photos, I will have the word to investigate. So to investigate, động từ này nghĩa là điều tra một vụ án nào đó. Bữa trước mình có học cái từ thám tử là gì? Có ai còn nhớ không? Bạn còn nhớ cái từ thám tử trong cái câu chuyện vụ án của nhà ông Jamie Traver? Thì hôm đó sẽ có một người thám tử đến để điều tra cái vụ án. Thì bạn còn nhớ cái danh từ đó không? You still remember? This word? So this word is detective. Okay, so detective. Vậy thì nhiệm vụ của những cái người detective là họ phải đi investigate, như là họ phải điều tra xem thủ phạm của vụ án đó là ai, đúng không? Mình có động từ là investigate, là điều tra một vụ án ha. Rồi, qua tiếp theo bạn sẽ nghe cái từ này là priest. Priest. Okay, a priest, linh mục. Alright. Còn bạn có coi phim này, có cái phim cũng lâu lâu rồi vậy. A Nun. So you have seen this movie? So have you heard about the name of this movie? A Nun. Một số bạn không biết từ đọc này, a nun ha. A nun là người phụ giúp với lại a priest trong nhà thờ bạn, thì mình gọi đó là gì? Thường là phụ nữ, usually a woman. So a woman who work in the the woman who work in the church with the priest. Yes, so we say a nun. So đúng rồi, chính xác. Tiếp theo từ này bức hình này bạn nghĩ đến danh từ gì vậy? What is his job? Do you know his job? Okay, let's see. Khánh Trình, you say reporter.
Okay, reporter, correct. A reporter, or you can, I can have another word, so I say a journalist. Phóng viên đúng không bạn? A journalist. Or you can say a reporter is okay. So remember cái từ này bạn đọc âm nhấn âm nhất và bạn đọc âm nha. A journalist, không đọc là cho. A journalist. Okay. Rồi. Tiếp theo trong bức hình này bạn sẽ thấy là có một cái rabbit. Con này là rabbit đúng không? Con thỏ. Trong hai bức hình này nó như thế nào bạn? Nó appear, xuất hiện. The rabbit appear và sau đó nó disappear, biến mất. Okay. Mình sẽ có hai động từ này trái nghĩa nhau nha. You say appear and disappear. All right, so I say the rabbit appear, and then is disappear. Con thỏ nó xuất hiện và sau đó nó biến mất. Lát nữa bạn sẽ nghe động từ này. Một con ma nó xuất hiện và sau đó nó biến mất. The ghost appears and then disappear. Okay? So try to remember the meaning. Cố gắng mình nhớ cái nghĩa ha. Rồi, tiếp theo, the next photos. Alright, so can you give me the adjective trong một cái tính từ để diễn tả cảm xúc của hai người này? So can you give me one adjective? So when you look at the photos, so what do you think? Scare. You say scare. Khánh Trình, you say scare. Alright. Nearly correct. Gần đúng. Nearly correct. Usually when you say scare, you scare off something, bạn dùng chữ scare, mình sợ hãi về một cái điều gì đó làm mình rất là lo lắng, sợ hãi. Thường là mình scare về một cái con vật gì đó bạn sợ, ví dụ như the tiger, hoặc là scare off the ghost or something. Worry, okay. Tremble, Công Anh cho cô động từ đó đúng không? Cái đó động từ em. Là động từ. Động từ này cũng có thể diễn tả bức hình này, yes, nhưng mà cô đang muốn các bạn cho cô tính từ. Worry, Khánh Trình you say worry cũng gần đúng vậy. Worry gần đúng. Từ đồng nghĩa với chữ worry, nhưng mà thích hợp với ngữ cảnh là thường là bạn sẽ bạn đi phỏng vấn xin việc, hoặc là bạn đi thi, thì mình có cái cảm xúc này vậy. So before you have the final exam, or before you have the interview for a new job, or before you see your girlfriend or boyfriend for the first time. Thường ví dụ như mình đi gặp bạn gái, bạn trai bạn gái của mình đúng không? Lần đầu tiên gặp mặt, ví dụ quen nhau trên mạng, sau đó mình bước ra ngoài đời thật, hẹn đi cà phê, sau đó gặp mặt, bạn cũng sẽ có cái cảm giác này. Concern, yeah, concern cũng là lo lắng, yes. Concern là verb, là động từ. Rồi, đó là tính từ này vậy. Rồi, có ai nghĩ ra nữa không vậy? Any other? Rồi, nó cảm giác nervous. So have you heard about it? So nervous, lo lắng về một cái điều gì đó. Ví dụ là bạn sẽ, trong tình huống ngữ cảnh là mình dùng cho nó như là những cuộc thi nè, bạn sắp thi một cuộc thi nào đó quan trọng, hoặc là bạn có, cảm ơn Tứ Yên, bạn gặp ai đó, có một buổi gặp mặt quan trọng, hoặc là bạn đi phỏng vấn, thì bạn sẽ có những cái cảm xúc này, nervous, ok? Rồi, là lo lắng, hồi hộp ha. Rồi, tiếp theo, rồi địa điểm này rất là quen thuộc, mà bạn có thể, you can see the ghost in display. Yes, everybody, you know this display in Vietnamese, but not sure that you know it in English. Cái từ này, bức hình này bạn sẽ biết nghĩa bằng tiếng Anh. Ok, tiếng Anh đúng rồi bạn. Cemetery. Yes. Correct. Chữ này bạn có hai cách đọc nha. Đối với UK, người Anh thì bạn đọc là cemetery. Cemetery. Những âm nhất các bạn. Cemetery. Còn với US là giọng Mỹ thì bạn có thể đọc thành 4 âm. Cemetery. Cemetery. Có nghĩa là chữ này mình sẽ đọc ở với UK mình đọc là tree. Còn với US thì bạn tách lên thành 2 âm, bạn đọc là terry, nhưng bạn đọc nhanh. Ok. Cemetery. Ok. So we have two ways, cách nào cũng được. Cemetery
or cemetery. Nghĩa trang đúng không ạ? Rồi, chỗ này hay có ghost nè. Tiếp theo nha, qua từ tiếp theo. Okay, so in these photos, it gives you the atmosphere of the place. Cho bạn một cái bầu không khí cái nơi này, bạn thấy nó như thế nào? The atmosphere. Cái từ nãy cô đang nói là atmosphere là bầu không khí. Đó là một danh từ. Bạn cho con cái tính từ để tả cái bầu không khí trong cái bức hình này. Dark. Đúng rồi, bức hình này bầu không khí nó dark. Yes, correct. Nhưng mà có ai cho cô thêm vài từ nữa không ạ? So the dark atmosphere. Any other? Overcast. Yeah, là so you have overcast is okay, là nó bị mờ, nó bị sương mờ. Rồi horror, đúng rồi, yes, horror, bầu không khí đáng sợ, kinh sợ, đúng không ạ? Trong đây cô có một tính từ đó là spooky. Ok, là một bầu không khí ảm đạm. Spooky. Okay, so you can have another word. You learn a new vocabulary. You can say a spooky atmosphere. So usually you go to the cemetery. You go to the cemetery and you may feel the atmosphere is spooky. Các bạn đến cái cemetery thì bạn sẽ thấy cái bầu không khí này, spooky. Rồi, từ tiếp theo bạn, the next one, what kind of room is that? So what kind of room? So we call this the living room, right? So I have another word for this. You can say a sitting room. The living room, or you can say a sitting room. Yes. The same meaning, cùng nghĩa vậy. The same meaning. Yeah, living room. Yes, correct. So living room is correct word, but you can call this the sitting room. So the same meaning. All right. Rồi. Thường thì trong cái hotel bạn hay có cái mình gọi nó là sitting room hơn là living room, đúng không ạ? Trong khách sạn thì mình không có gọi là living room. Living room thì thường dùng cho một cái ngôi nhà. Trong khách sạn thì mình hay dùng chữ sitting room, the meaning is cũng giống như phòng khách, phòng đợi, phòng chờ. Okay, so you can call this is at home. You cannot call it a sitting room, but in the hotel you can call it a sitting room. Okay, so the next photos. How about this one? So have you heard about this movie? So have you seen this movie? This character is very famous. Bạn xem cái phim này chưa? Và nhân vật này rất là nổi tiếng. This character is very famous. Have you heard about this? Have you ever seen him in the TV or in the movie? Okay, so have you seen Harry Potter? Have you seen Harry Potter? So have you seen Harry Potter? Bạn có coi phim này chưa bạn? Harry Potter. Yep, yes, okay. So this character is very famous in Dumbledore. No. Cái này là Voldemort. Yes, correct. So it's not Dumbledore. Dumbledore is very nice and kind and very good person. But this person is, yeah. So what do you mean when you say this word, Khánh Trình? Is this his real name? Bạn có một cái tên cô thấy Ralph Fiennes. Is this his real name? I haven't heard about this name before. So nhân vật này là diễn viên đóng Dumbledore, right? Yeah. Okay. So this one is a very very dangerous character in this movie. So you call, I don't remember the name. Voldemort, right?
So can you tell me in his face is anything special? Trên gương mặt người này có gì đặc biệt? Anything special in his face? Okay, so a Voldemort, or I can say he is a very bad person in this movie. All right, and yeah, thank you. I make a mistake. Đúng rồi, cô không nhớ cái tên lắm vậy. Đúng rồi, bạn Thúy Hồng có sửa lại vậy. Để cô sẽ gõ lại cái tên đó nha. Này mới đúng rồi bạn. Rồi thì nhân vật này trong phim này là Bad Wizard, như là tên phù thủy xấu, bạn Bad Wizard. Và trên gương mặt của người này thì bạn sẽ thấy có cái gì đặc biệt ha. There's no eyebrow, không có chân mày, bạn no eyebrow. No nose, there's no nose, no eyebrow, and his skin is pale, you know, pale skin. Okay. So it's different from the normal person. So I say he is strange. Người này, cái bức hình này, nhân vật này nó khác với những cái nhân vật bình thường các bạn, thì cô dùng tính từ là strange, khác thường, lạ thường. Okay, so a strange person, ví dụ như cô nói bạn đó là một học sinh nhìn có vẻ khác thường, he is a strange person. Hoặc là mình bước vào một cái nơi nào đó, mình cảm thấy cái bầu không khí nó khác thường so với bình thường, so với thường ngày, mình có thể là okay, this hotel have the strange atmosphere, for example. Okay, so strange you can use for the person, or you can use for the place, or you can use for the things. We have many different noun that you can use with strange. So the next photos. So what do we call this? So what do we call these things? TV remote. Yes, TV remote. Yes, correct. So you can call this is the remote control. Tên đầy đủ ha. Mình nhà mình hay gọi remote. Đầy đủ là a remote control. Correct. For the TV. Yes, or move on. Yes, so what is her job in this photo? So you're very familiar with this job. So the person who work in the hotel, so you call the job is, yeah, correct. Correct. So you call this is a receptionist, or you can say a front desk clerk. Okay, you will have two now would they have the same meaning? Lễ tân của bạn, the receptionist, or you can call it the front desk clerk. Right. The next photo. So yeah, I know that some of you have seen this movie already. So have you heard about this movie, or have you seen this movie? It have two series. Okay, do you know the name of this film? So this is very interesting movie. So I really like this movie, even though it's quite scary, but it have a lot of interesting character in the film. Yes, Pennywise is his name, but Pennywise is his name, Khánh Trình. But do you know the name? Do you remember the name of the film? The name of the movies? A spooky clown. Okay. Yes, it, correct. So don't say IT. This one you say it. All right. So it's have a book. This movie is from the book, and the writer is Stephen King. Cái phim này được chuyển thể từ một quyển sách của Stephen King dày hơn 1.000 trang các bạn. Và trong cái bộ phim này nó có hai phần, section 1 and 2, nhưng mà trong cái câu chuyện thì nó nhiều hơn như vậy nữa. Và cô chưa đọc truyện, nhưng mà đọc qua cái review trên mạng các bạn, thì nó nói trong câu chuyện của ông Stephen King viết về cái bộ phim này là bạn, nó có mang nhiều yếu tố chính trị ở trong đó. Có nghĩa là những cái hình ảnh của các nhân vật, mấy đứa bé trong phim đó, nếu bạn coi rồi
Thì có mấy đứa bé từ lúc nó còn nhỏ cho đến lúc nó lớn lên thì mỗi đứa bé nó đại diện cho một cái yếu tố mang tính chính trị trong bộ phim đó, cũng như trong cái phim đó bạn sẽ thấy nó có cái bong bóng màu vàng. Lúc mà cô không nhớ cái bong bóng màu vàng, bong bóng màu đỏ, còn cái áo thằng bé nó mặc màu vàng các bạn, thì nó cũng có mang một cái yếu tố chính trị mà ngầm ở trong đó nữa. Nếu bạn muốn biết thì bạn có thể lên mạng tìm hiểu thêm về cái bộ phim này các bạn. Rồi tại sao lại lấy hình ảnh của con chú hề trong bộ phim này. Rồi thì cô thấy cái phim này cũng khá là thú vị các bạn. Nhưng mà để cái hình ảnh này để cho hỏi các bạn là cái thể loại phim này mình gọi là thể loại phim gì? What kind of movie is that? So we have different kind of film, right? So we have action movie, romantic movie, cartoon, comedy. So what kind of film is that? So do you know? Yeah, let's see. Yes, correct. So we call it is horror movie. Phim kinh dị, horror movie. Correct. Yes. All right. So this is the name of the film, horror movie. Right. So now let's just have a quick review about some vocabulary that we have seen so far. First one, we call it is the haunted hotel. Second one, investigate, điều tra một vụ án. Next one, a priest, linh mục. Next one, a journalist, phóng viên. Next one, appear, disappear, xuất hiện và sau đó biến mất. Rồi, next one, nervous, cảm giác lo lắng trước một kỳ thi hoặc là buổi phỏng vấn nào đó. Mình có cái tính từ này. Next one, cemetery, or you can say cemetery. Rồi, next one, spooky, the spooky atmosphere, bầu không khí ảm đạm đúng không ạ? Rồi, next one, sitting room, phòng đợi, phòng chờ. Thường mình dùng từ này cho ngữ cảnh là trong cái hotel. Rồi, next one, strange, khác thường, lạ thường. Dùng cho người, dùng cho sự vật, hoặc là dùng cho địa điểm cũng được. Rồi, tiếp tục, mình có remote control. Rồi, next one, receptionist or front desk clerk. And next one we have horror movie. Right. So now you are going to have a small listening practice. So the topic is here. So I'd like you to take a look at the title first. This is the newspaper called the Sunday Times, and send one of the journalists to the Godfrey Hall Inn. And the name of the journalist is Stephen Bleak. So they're going to ask him to spend one night in room 11. Okay, so this is the room 11 in the Gosford Hall Inn. So this is the name of the hotel. So they say that in room 11 of this hotel, there will be the ghost inside. So the newspaper sent one journalist, okay, and his name is Stephen Bleak. And he is going to spend one night in room 11 to see that if there is the real ghost inside. Okay, so do you understand the context? Bạn đã hiểu cái ngữ cảnh của câu chuyện này chưa? The context. All right. So the journalist will spend one night in room 11 alone, just only him. And then they going to ask him some questions. Sau khi anh ấy ở trong cái hotel đó trong vòng một đêm ở khách sạn đó, và ở room 11 người ta sẽ phỏng vấn anh ấy ha. Rồi trước khi phỏng vấn thì anh ấy sẽ kể lại cái cảm nhận của mình từ lần đầu tiên khi bước vào cái room 11. Rồi thì bạn sẽ đọc qua cái câu hỏi ở đây, bạn look at the questions, bạn sẽ thấy ở mỗi câu này nó đều có một cái mistake, đều có một cái lỗi sai hết á. Bạn sẽ nghe hết 10 câu ha, và bạn tìm trong 10 câu này á, mỗi cái lỗi sai ở chỗ nào, nếu có thì bạn sẽ sửa nó lại. We are going to fix the sentence. Okay, và mình đọc sơ qua bạn. Number one, he arrived at Godfrey Hall early in the evening. Usually, the mistake usually maybe
about the time. Thường mistake nó sẽ rơi vào cái thời gian các bạn, the time. Okay. Alright, so how about number 2? There were 4 other guests in the hotel. Keyword ở đây là 4 other guests. You know guests? Okay. In the hotel. Và sẽ có 4 người khách khác nữa ở trong cái hotel này. Khi người ta dùng other guests ở đây có nghĩa là không bao gồm anh ấy, không bao gồm cái nhân vật Stephen Blake. Okay. So just only him and also 4 other guests in the hotel at that night. Number 3, he talked to one of the guests. Number 4, the manager was a man. Number 5, he went to his room at around 11. Number 6, room 11 is on the first floor. Number 7, the room was very small. Number 8, there was a TV and a remote control. Number 9, there was a horror movie on TV. And number 10, he went to sleep at the end of the movies. Okay, you can see that they usually use the past symbol. Mình sẽ thấy ở đây người ta sử dụng past symbol vậy. Bởi vì đang kể lại đúng không? Rồi bây giờ cô sẽ bật tai nghe, bạn ghi chú lại ha. You take note. Rồi nếu bạn có câu trả lời thì bạn cũng có thể gửi lên chat box như mọi khi chúng ta thường làm. Bạn nhớ đánh số, ví dụ như câu số 1. Bạn thấy nó sai chỗ nào thì bạn ghi lại cái câu trả lời đúng chỗ đó cho cô ha. Rồi, okay, now let's just listen. 4.24. I arrived at Gosforth Hall late in the evening. I don't believe in ghosts. But yes, I felt a little nervous. I checked in, and the front desk clerk gave me the key and showed me to my room. I left my things in the room and came downstairs. There weren't many other guests in the hotel. There were only 3. I sat in the lounge and I talked to the manager, Sarah Daniels, about her hotel. Then I had a drink, and at 12 o'clock, I went upstairs to my room. Room 11 was on the top floor. I opened the door and turned on the light. It was a very big room, very old, and yes, it was a little spooky. There was an old TV on a table, but there wasn't a remote control. I turned on the TV. There was a movie on. I was happy to see that it wasn't a horror movie. I decided to watch the movie, but I was tired after my long trip, and after half an hour, I went to sleep. Okay, everybody. So, do you want to listen again? So let's just one more time. All right. And after that, I'd like you to send the answer into the chat box. Okay. All right. So now listen one more time. If you know the answer for any questions here, just type into the chat box. You don't need to write from 1 to 10. So if you know the answer for number 2, just write 2 or 5 or 6. So you don't need to write all. Bạn biết câu này mình cứ ghi lên, như mọi khi chúng ta làm, bạn không cần phải đợi mình làm hết đúng 10 câu mình cứ gửi lên. Biết câu nào, bạn nghe được câu nào thì bạn cứ gõ vào chat box nhé. Làm lại một lần nữa, one more time. 4.24. I arrived at Gosforth Hall late in the evening. I don't believe in ghosts, but yes, I felt a little nervous. I checked in, and the front desk clerk gave me the key and showed me to my room. I left my things in the room and came downstairs. There weren't many other guests in the hotel. There were only 3. I sat in the lounge and I talked to the manager, Sarah Daniels, about her hotel. Then I had a drink, and at 12 o'clock,
I went upstairs to my room. Room 11 was on the top floor. I opened the door and turned on the light. It was a very big room, very old, and yes, it was a little spooky. There was an old TV on a table, but there wasn't a remote control. I turned on the TV. There was a movie on. I was happy to see that it wasn't a horror movie. I decided to watch the movie, but I was tired after my long trip, and after half an hour, I went to sleep. Okay, so now everybody so everybody just type the answer. So I see from Khánh Trình and Thúy Hồng for number 1 and number 4. Okay, so how about other students? So all the questions here is wrong. All the question here is have one mistake. You have to find. Tất cả câu này đều có một cái mistake. Bạn chỉ có tìm ra coi nó là mistake chỗ nào thôi bạn. Sai cái chỗ nào thôi. Rồi, về câu đầu tiên nha. The first one. Bạn Trình cũng thấy bạn nói là early đổi thành late. Rồi, để mình check lại có phải vậy không? 4.24. I arrived at Gosforth Hall late in the evening. Okay, correct. So I arrived at Gosforth Hall late in the evening. So he said early is when you say late. Okay. Right, next. I don't believe in ghosts, but yes, I felt a little nervous. I checked in, and the front desk clerk gave me the key and showed me to my room. I left my things in the room and came downstairs. There weren't many other guests in the hotel. There were only 3. Okay, so how about number 2? Yes, correct. Thank you, Công Anh. Yes, so this one you say 4 is the wrong answer, and you have to say 3. Okay, correct. There weren't many other guests in the hotel. There were only 3. There were only 3. Okay, anh mới nhấn mạnh bạn. There was only 3. Yes. Rồi, tiếp nha bạn, number 3. I sat in the lounge and I talked to the manager. Okay, number 3. Thank you, Công Anh. So you say, I talk to, or you say talk with? Yes, so I talked to the hotel manager. All right. And next 4, the manager was a man. I see the answer from Thúy Hồng. She say the manager was the woman. So now let's see, is this correct answer? There were only 3. I sat in the lounge and I talked to the manager, Sarah Daniels, about her hotel. I talked to the hotel manager about her hotel. Okay, her. Okay, so he doesn't say the woman, but you hear they say her hotel. Không có nói rõ ra, nhưng mà ở đây người ta dùng cái tính từ chỉ sở hữu của bạn, her, cho nên là ở đây mình sẽ đổi thành là a woman. Okay. Với lại cái nữa là cái tên các bạn, tên của mình là Sarah. So you hear that? To Sarah about her hotel. So they say, listen. Yes. All right. So how about next number 5? Then I had a drink, and at 12 o'clock, I went upstairs to my room. Okay, what time he went to his room? Can you hear the time? Yes, correct. So at 12 o'clock. So at 12 o'clock, usually this one,
12 a.m. Number 6. Room 11 was on the top floor. Okay, so which floor? Is this the first floor? Can you hear the floor? Which floor is this? Okay, so listen again. Room 11 was on the top floor. I opened. Top floor. Yeah, thank you. Big one. Yes. So room 11 was on the top floor. Correct. So this one you say top. All right. Next one. Next one. The door and turned on the light. It was a very big room. So how was the room? The room was very small. Yeah, it was a very big room. Correct. So small, and you change that into big. Correct. Thank you, everybody. Now there was a TV and a remote control. So in this room there was a TV and the remote control. Yes or no? So now let's see. Very old, and yes, it was a little spooky. There was an old TV on a table, but there wasn't a remote control. So can you hear the difference? Can you find the mistake in this sentence? Bạn có tìm ra được cái lỗi gì trong câu này không bạn? There was a TV and a remote control. Can you hear? Can you find anything special in this sentence? Right, I will turn on one more time. Now let's see carefully. TV on a table, but there wasn't a remote control. Big on TV. Not on TV. Not TV. What do you mean when you say not TV? Maybe you mean bạn Trình bạn nói on TV and not TV. So what do you mean when you say not TV? Rồi bạn nghe có cái chữ on TV là đúng rồi vậy. There was a on TV, but what? Kiểu có một cái TV cũ đúng rồi. There was a on TV. Vậy thì how about the remote control? So in the hotel room, is there a remote control? Now let's see. Listen again. It was a little spooky. There was an old TV on a table, but there wasn't a remote control. Không có điều khiển TV. Trong câu này nó dùng động từ to be và ở chi thì quá khứ á bạn. Chữ was, wasn't, đúng rồi, wasn't remote control. Thì ở đây nó nói là there was an old TV, but there wasn't a remote control. Vậy thì sai ở cái chỗ này bạn, chữ was này thì mình sẽ biến thành wasn't ha. Nhưng mà đúng đầy đủ ra câu này mình sẽ là đầy đủ, nó là there was a TV but wasn't a remote control. Nhưng mà người ta dùng chữ was ở đây là không đúng, bởi vì vừa có TV vừa có remote control is not the correct answer. Right. Number 9, there was a horror movie on the TV. So let's see. I turned on the TV. There was a movie on. I was happy to see that it wasn't a horror movie. So what's wrong with number 9? There was a horror movie on TV. This is the wrong sentence. So how can you make it right? Đây là câu sai các bạn. Mình câu đúng là gì? There wasn't. Đúng rồi. Thank you Khánh Trình. There wasn't a horror. Yes. Horror film on TV. Yes. So the correct answer is was, and then you say you change that into wasn't. Yeah. Now listen again. There was a movie on. There was a movie on. Có phim trên TV đúng vậy. There was a movie on. I was happy to see that it wasn't a horror movie. Anh nói là I was happy to see. I was happy to see that there wasn't a horror movie. Có phim trên TV mà rất là vui, bởi vì đó không phải là phim horror, là phim kinh dị đúng không ạ? Và cuối cùng the last part,
he went to sleep at the end of the movie. Is that correct? I decided to watch the movie, but I was tired after my long trip, and after half an hour, I went to sleep. So, can you find the mistake in this one? Anh ấy ngủ coi phim đến khúc cuối luôn thì mới đi ngủ đúng không bạn? Yes or no? Bạn Khánh Trình ghi tiếng Việt. No, dạ anh ấy không coi hết phim mà quyết định đi ngủ. Rồi, bạn nghe dùm cô thêm lại một lần nữa, có nghĩa là lúc nào ngủ lúc nào. Sau bao lâu thì mới đi ngủ vậy? Tired after my long a horror movie. I decided to watch the movie, but I was tired after my long trip, and after half an hour, I went to sleep. Okay, can you hear the time? Yes, 30 minutes, đúng rồi, half an hour. So, before the end. But specifically, cô viết ở đây là before the end. Nhưng mà specifically là half an hour, chính xác. Bạn Công Anh với Khánh Trình nói đúng rồi vậy. Nghĩa là anh ấy tired, very tired, yes, very tired. And then he went to bed half an hour later on. Lên giường ngủ sau nửa tiếng ha, không đợi đến kết thúc bộ phim luôn. Đoạn này mới kể sơ sơ đó vậy. Mà người này bước vào khách sạn rồi nói chuyện với hotel manager, rồi đi ngủ lúc mấy giờ, rồi cái phòng nó ở đâu, phòng nó như thế nào, anh ấy nói tả sơ thôi ha. Rồi bây giờ bạn nghe qua part 2, đoạn tiếp theo. Part 2. Rồi bắt đầu sáng ngày hôm sau tỉnh dậy vậy thì anh mới kể lại là trải nghiệm của mình sau một đêm ngủ ở cái room 11 thì nó có vấn đề gì xảy ra. Rồi, listen to part 2 and listen again and answer the question. So you have 5 questions. So this time you have to write the answer. Bây giờ có 5 câu hỏi bạn phải viết xuống ha. Rồi, câu đầu tiên number 1, viết câu trả lời vậy. Câu đầu tiên number 1, did he wake up during the night? You know, wake up. All right. So if you say yes, and you have to write out the time. What time is it? Number 2, did anything strange happen? So you know this adjective we have learned so far, strange. Okay. So có cái gì khác thường xảy ra không? Did anything strange happen? So if you say no, you don't need to write anything. So if you say yes, and you have to write out what kind of strange is that. For number 1 is the same. So if he wake up during the night, and you have to tell me what time is that. Number 3, so did he feel the ghost? Of the keyword here is feel, right? Từ khóa đây là feel the ghost. It's different from see the ghost, right? So if you see the ghost, all right, and if you feel the ghost, it's different. Bạn sẽ thấy con ma hay là bạn cảm nhận được ha. Rồi thì hai câu này khác nhau, bạn sẽ tìm câu trả lời yes hay là no ha. Rồi number 4, were he frightened? So frightened, the same meaning with the word scare. Hồi nãy các bạn nào viết cái từ này là scare, alright, thì chữ này nó sẽ bằng nghĩa với chữ frightened ha. Rồi, was he scared? So he very frightened, he feel a little frightened, or not at all. Not at all là không bao giờ, là never. Never. Rồi, number 5, would he like to go back to room 11? Anh ấy có muốn quay lại cái room 11 hay không? Yes or no. If you say yes, you have to give me the reason. If you say no, you also have to give me the reason. Nếu mà yes hay no thì bạn cũng phải cho cái lý do tại sao. Okay? Rồi, so I have to show you the way to read the question. Thì cái đây là cái cách khi bạn, như cô nói, trước khi bạn nghe một cái gì đó thì bạn phải đọc cái yêu cầu đề bài để mình xem coi là bạn đoán coi cái ngữ cảnh mình nghe là cái gì. Sau khi đọc xong yêu cầu đề bài rồi á, mình mới đọc qua sơ lược 5 câu hỏi. Thì bạn nhớ là mình trong quá trình mình đọc câu hỏi á, bạn thi trên máy tính thì cũng hơi khó ha. Thi trên giấy thì thường mình sẽ lấy bút chì mình gạch dưới cái keyword, từ khóa trong câu hỏi đó. Thì sau này lỡ bạn có sắp tới nếu mà bạn có thi TOEIC cũng vậy á, là mình phải lấy cái bút chì mình gạch dưới câu hỏi trong cái đề bài. Thì cái động tác mà mình lấy cái bút mình gạch dưới cái từ khóa vậy, nó sẽ giúp cho mình nhớ là mình sẽ nghe cái thông tin nó chủ động hơn. Tức là bạn không phải là mình nghe từ đầu đến cuối, ráng nghe hết từng chữ một không. Mình chỉ nghe những thông tin nào mình cần thôi. Và trong quá trình mình nghe, mình chỉ cần nhìn những cái từ mình đã gạch
những cái keyword đó bạn, để mà mình làm cho nó lẹ. Ok, tại vì thi TOEIC bạn sẽ thi đến 100 câu rồi, 100 questions, nhiều lắm. Nếu mà mình nghe mà không có cái phương pháp nghe chủ động thì bạn sẽ dễ bị lost, thế là người ta nói qua câu tiếp theo mình còn chưa biết câu trả lời cho câu số 1 nữa. Vậy nên là rất là quan trọng là cái bước mà chuẩn bị trước khi nghe á, lấy cái bút chì gạch dưới câu hỏi á, là bước đó rất là quan trọng. Rồi, đọc thì nó đỡ hơn á, bạn không bị áp lực về thời gian, bạn có thời gian nhìn đi nhìn lại cái đề bài, đúng không? Nhưng mà đối với phần nghe thì mình phải làm thật là nhanh. Thì khi bạn thi sắp tới hay bạn thi final thì nó đỡ hơn, easier than TOEIC. Thì trong cái phần lúc mà mình thi trên máy tính đó, thì bạn cũng ráng cố gắng mình đọc câu hỏi thật kỹ, read the question, rồi take note, nếu được thì mình ghi chú xuống tập, mình không có ghi trên máy được, mình ghi xuống tập, các bạn đánh số, ví dụ như câu 1 đến câu 5 mình ghi từ khóa ra ha. Rồi, đó là cái phương pháp để mình làm bài. Và bây giờ cô sẽ bật tai nghe number 1 ha, one time. Rồi sau khi nghe một lần, ai biết câu này bạn cứ gửi lên nha bạn, và sau đó mình sẽ nghe lần 2 như mọi khi. Okay, so now let me just turn on. 4.25. In the middle of the night, I suddenly woke up. I looked at my watch. It was 2 o'clock in the morning. The TV was off. But how? There was no remote control, and I didn't get up and turn it off. The light was on, but suddenly, the light went off too. Now I was scared. I couldn't see anything strange, but I could feel that there was somebody or something in the room. I got out of bed and turned on the light and TV again. Little by little, I started to relax, and I went to sleep again. When I woke up, it was morning. I had breakfast and checked out. I left the hotel about 10 o'clock. So the question is, did you see the ghost? No, I didn't see the ghost, but I definitely felt something or somebody in the room when I woke up in the night. Were you frightened? Yes, I was. Very frightened. Would you like to spend another night in the hotel? Definitely, yes. Why? Well, I'm sure there was something strange in that room. I can't explain the television and the light. I want to go back because I want to see the ghost. Okay, so everybody, for question 1 and 5, if you know the answer, please send it on the chat box. So if you feel not sure, so let's just listen again. All right. Nếu bạn không chắc thì mình nghe lại một lần nữa nha. One more time. So I see on the chat box. Yeah, so I see the answer from Công Anh for number 1. All right. Still, for other questions. Now let's just listen again. For Cường, yeah, Thuận Cường for number 4, you say very good. Yeah, so Công Anh, you say TV and the lights on. So maybe you mean for question 2, right? So you say for Công Anh, for your answer, that is question 2. Is that correct? Yeah. So I see most of you send for question 1, question 2, question 4. So still question 3 and question number 5. All right. So now let's see again. Let's listen one more time. 4.25. In the middle of the night, I suddenly woke up. I looked at my watch. It was 2 o'clock in the morning. The TV was off. But how? There was no remote control, and I didn't get up and turn it off. The light was on, but suddenly, the light went off too. Now I was scared.
I couldn't see anything strange, but I could feel that there was somebody or something in the room. I got out of bed and turned on the light and TV again. Little by little, I started to relax, and I went to sleep again. When I woke up, it was morning. I had breakfast and checked out. I left the hotel about 10 o'clock. So the question is, did you see the ghost? No, I didn't see the ghost, but I definitely felt something or somebody in the room when I woke up in the night. Were you frightened? Yes, I was. Very frightened. Would you like to spend another night in the hotel? Definitely, yes. Why? Well, I'm sure there was something strange in that room. I can't explain the television and the light. I want to go back because I want to see the ghost. Okay, so for question number 1, the answer from Công Anh, he say yes, and the time is 2 a.m. All right, so everybody, do you agree with him? Bạn có đồng ý với câu này không vậy? Yes. All right, so number 1 is yes, at 2 a.m. So number 2, did anything strange happen? And from the chat box, I see Mr. Công Anh, he say the TV and the light went on. Yes, that is correct. Yes, the TV and the light went on and then off, on and off. Bật và tắt đúng không bạn? Quá khứ của chữ go mình có là chữ went. The TV and the light went on and went off. Các bạn Công Anh ghi on là đúng rồi. On and off luôn. Number 3, did you feel the ghost? Did you see the ghost? So the answer will be yes. He feel the ghost, but he didn't see the ghost. Alright. Cô này hỏi là có thấy không? Anh nói là no, I didn't see the ghost, but I felt something. Anh ấy cảm thấy có cái gì đó. Dùng quá khứ chữ feel các bạn là felt. Rồi. Câu số 4 thì dễ bạn. Was you frightened? And then you say yes, very, very frightened. And then number 5, when the woman asked him, did he want to go back? And then he say, can you hear he say yes or no for number 5? Would he like to go back? Yes or no? You say no? Okay, so now let's just listen again. Actually, this one is yes. This one is the answer for number 5 is yes, but I would like you to listen one more time. Câu trả lời của số 5 là yes vậy, nhưng mà cô muốn bạn nghe lại coi tại sao anh ấy nói yes. Mà trước đó thì cô sẽ bật lại từ câu số 1 để cho các bạn, số bạn mình chưa nghe ra đó thì mình có thể dò lại nhé. Rồi, now listen again, number 1. 4.25. In the middle of the night, I suddenly woke up. I looked at my watch. It was 2 o'clock in the morning. I look at my watch. This is 2 o'clock in the morning. 2 o'clock in the morning. So this means that 2 a.m. Now, number 2. The TV was off. But how? There was no remote control. The TV were off. But how? There was no remote control. Okay, do you understand this sentence? Trong cái phòng này nó không có remote control mà sáng thức dậy thấy cái TV nó off đúng không bạn? And I didn't get up and turn it off. The light was on. The light was on. Like cái đèn bật đúng không bạn? But suddenly, the light went off too. But suddenly, các bạn nghe cái chữ này các bạn. Suddenly, bất thình lình ha. Suddenly. Okay, the light went on, but suddenly the light went off too. So in this, the strange thing happened is that the TV and the light both went off. And next one. Now I was scared. I couldn't see anything strange,
but I could feel that there was somebody or something in the room. I got out of bed and turned on the light and TV again. Little by little, I started to relax, and I went to sleep again. When I woke up, it was morning. I had breakfast and checked out. I left the hotel about 10 o'clock. So the question is, did you see the ghost? Câu này mới hỏi là the question is, did you see the ghost? And he said, No, I didn't see the ghost, no, I didn't see the ghost. Okay? but I definitely felt something or somebody in the room when Okay, so he say this one. He said this sentence. No, I didn't see the ghost, but I definitely felt someone or something in the room. Cái câu chính xác anh ấy nói là cái chữ này, definitely felt, như là chắc chắn, cảm thấy có một ai hay là một cái thứ gì trong cái phòng này. Vậy thì cái câu số 3 này mình phải nói là yes mới đúng vậy ha. Tại vì cái từ ở đây là ta hỏi là chữ feel, not chữ see. Rồi. Okay. Next. I woke up in the night. Were you frightened? Yes, I was. Very frightened. Yes, I was very frightened. Rồi, number 5. Rồi, number 5 bạn nghe kỹ lại phút này dùm cô, câu số 5 ha. Rồi bạn xem coi là why. Would you like to spend another night in the hotel? Câu hỏi là would you like to spend another night in the hotel? Definitely, yes. You say definitely, lại dùng cái từ này nữa vậy. Definitely mình dùng từ này để nhấn mạnh. Definitely yes, chắc chắn rồi đúng không ạ? Definitely yes. Nhưng mà lý do tại sao vậy? Why? Well, I'm sure there was something strange in that room. I can't explain the television and the light. I want to go back because I want to see the ghost. So, why he want to stay one more night at the hotel? He want to see a ghost. Yes, he said that he didn't see the ghost, but he felt that something in this room. Không có thấy ma nhưng mà cảm giác là có cái gì đó trong cái phòng đó. Anh ấy cũng không giải thích được. He cannot explain về cái vấn đề liên quan đến cái TV và cái light went on and off. Cho nên là he want to go back to see the ghost. So correct. So he want to see the ghost. Giống như vậy công anh có ghi trong chat box. Okay, that's it for the listening for unit AC. Cái bài này mình sẽ thấy người ta sử dụng cái cấu trúc động từ to be chia thì quá khứ vậy. Là ở đây ha. Rồi mình học rồi there is và there are rồi đó. Ngữ pháp của bài này là there was và there were. Ok, mình đã học về there is và there are rồi thì cũng tương tự thôi bạn. There is với there are thì số quá khứ thì mình cũng có là there was với lại there were và phủ định của nó là wasn't và weren't. Rồi, thì bạn nhìn qua mấy câu này, câu number 1 and number 4 này bạn. Và mình nhớ lại trong cái đoạn hội thoại khi nãy á, mình điền cái gì ha? Cái 4 cái câu này nó có liên quan đến cái bài listening khi nãy bạn nghe đó. Bạn sẽ điền vào dùm cô là there was hoặc là wasn't hoặc là were hoặc là weren't. Forward. 4 từ này. Yes. Và câu đầu tiên, there many other guests in the hotel. Là có nhiều hay là không có nhiều khách ở trong hotel hay là không có nhiều khách trong hotel vậy. So, bạn điền cái gì? There was or weren't. So the answer is there weren't. You remember there are only 3 other guests. Trong cái bài nói khi nãy chỉ có 3 người khách thôi.
cộng với lại ông Stephen nữa là 4 người. Vậy có nghĩa là trong cái khách sạn này hôm đó nó không có nhiều khách mà there weren't. Ở đây bạn thấy người ta sử dụng there weren't, đúng rồi. Ở đây bạn sẽ thấy người ta sử dụng cái chữ guess nó có số nhiều rồi bạn. Thì ở đây mình dùng động từ to be cũng chia số nhiều luôn. Rồi câu số 2 á, thì nó là 3 này, cũng là số nhiều này. Bạn sẽ điền động từ to be số nhiều, đó là động từ were, đúng không? Chỉ có 3 khách thôi, there was only 3 và there weren't many other guests. Ok. Rồi, vậy thì câu số 3 4 dễ bạn. Còn bài nghe khi nãy cũng có nói bạn. An old TV on the table và a remote control. So bạn chỉ cần điền chữ was hoặc là wasn't. Ở đây động từ to be số ít ha. Và đây bạn thấy nè, mình viết là chia số ít, còn trên đây có s này. Với lại có số này, rồi viết chia số nhiều. So number one you say đúng rồi, cảm ơn bạn Khánh Trình. Yes. So number 3 thì đó là có một cái there was an old TV ha, nhưng mà there wasn't a remote control. Ok. Vậy thì chúng ta sử dụng mẫu câu there was và there were để mà mình liệt kê đó bạn. Nhưng mà lúc mà bạn liệt kê đó, bạn đang kể lại một cái câu chuyện trong quá khứ. Vậy thôi là bạn. Very simple. Rồi, ở đây người ta cũng có nói vậy. So singular số ít và plural số nhiều. Số ít thì mình dùng there was, số nhiều mình dùng there were. Phủ định there wasn't and then there weren't. Question câu hỏi was there and were there. Và for the answer you say yes, you have to say yes there was or no there wasn't. For the plural you say yes there were and no there weren't. Right. So they explained that we use there was and the were to say that something existed or didn't exist. Ở đây người ta sử dụng chữ exist, sử dụng cấu trúc there was và there were để nói về cái thứ gì đó nó tồn tại hoặc không tồn tại. Hoặc là bạn có thể sử dụng nó khi mình liệt kê một sự việc gì đó trong quá khứ, mình cũng có thể dùng cái này. Rồi, để practice phần này cô cũng sẽ có cái bài tập nhỏ nhỏ mình cùng làm. Nhưng mà để cô mở trên cái website của cô vậy. So, chờ cô. I will on my on the website so that you can do it easier. Okay. So we are on unit AC and we have a small practice for this. Yes. All right, so everybody, now let's take a look at the questions. So this doesn't have the number, so let me just write a number. Nó không có số nên cô ghi để cho bạn dễ làm. Rồi, number 1, number 2, 3, 4. Right, so we have 8 sentences. So I give you a few more minutes to take a look at the questions. So we use, remember, so this one we used there was and there were. Okay. Rồi bạn có vài phút làm mấy câu này nhé bạn. 3 phút.
Okay, so now let's just fix together. For so number 1, what do you think? How many rooms? Everybody, so for number 1, what should you say? How many rooms in your hotel? This is the question, right? So this is the question. So you say, can we say there was? Was there? This is the question. So you have to put the to be before there. So how many room was there in your hotel? So they say, what should they say? There. Okay, so there was, right? There was 20 rooms, 12 upstairs, 8 downstairs. Number 2, yes, there was, correct. Because this is plural, bởi vì nó là số nhiều, mình phải dùng there were rồi. Vậy câu hỏi thì sao? Câu hỏi tiếp theo này. Có bao nhiêu phòng trong cái hotel đó bạn? Có 20 phòng, 12 cái trên lầu, 8 cái dưới nhà. Và vậy thì có cái shower trong cái bathroom không bạn? Đúng rồi, mình sẽ dùng was there, số ít ha. Was there a shower in the bathroom? No, of course there. So you have to say no, there was. Không có, phủ định. No, there wasn't. Yes, so no, there wasn't. Only bathtub. Chỉ có cái bồn tắm thôi, không có cái shower, không có bồn sen. Rồi, giờ tiếp tục hỏi thêm. Vậy thì any towers? So you see towers, có S nè. So what should you say? You say was, right? Was there any towers? Yeah, let's see. Đúng rồi, cảm ơn bạn Trình với lại bạn Phương Thanh ha. So, was there any towers? Yeah, no, there's no what? No, there weren't. Câu hỏi ở số nhiều thì câu trả lời em cũng chia số nhiều luôn. No, there weren't. No, there weren't. So we asked the receptionist for towers. The next one, a big window in your rooms. So you see a big window. Okay, a big window. Showers. So this is singular. So you say, was there a big window in your room? And how can you answer? Yes, a wonderful view of the ocean. So what should you put? Câu 8 thì mình nói gì vậy? Câu trả lời. Was there a big window? And then yes, there. Of course. So yes, there was. Yes, there was. All right. A wonderful view of the ocean. So now let's see. Listen and check your answer. Thì mình sẽ nghe và check lại coi mình có đúng không nha bạn. How many rooms were there in your hotel? There were 20 rooms, 12 upstairs and 8 downstairs. Was there a shower in your bathroom? No, there wasn't. Only a bathtub. Were there any towels? No, there weren't. So we asked the receptionist for towels. Was there a big window in your room? Yes, and there was a wonderful view of the ocean. Okay, correct. All right, so just a little practice about the use of their words and their words. Rồi, phần tiếp theo là mình sẽ có cái bài review về của Unit 7 and Unit 8. Cô không có gửi file cho các bạn, mà cô sẽ chiếu nó trên cô sẽ chiếu lên cho các bạn cùng xem, và mình làm chung với nhau luôn nha bạn. Rồi, bạn đợi cô một chút để cô mở cái phần mềm. Đấy.
Và mình học đến unit 8 rồi, mình còn unit 9 với unit 10. Rồi, một phần của unit 10 thôi chứ không học hết. Mình học hết bài 9, một phần của bài số 10. Sau đó là các bạn sẽ có cái phần luyện tập, ôn tập ha. Rồi bây giờ mình sẽ review là một cái bài review của unit 7 and 8. Rồi đầu tiên thì mình sẽ làm một số câu hỏi trắc nghiệm trước vậy. Rồi nó không, cô mở từng phần nhé bạn. Nó có 15 câu, mình sẽ làm để cô zoom bự lên, tại một số bạn có thể đang ngồi học bằng phone và điện thoại hoặc tablet và nhìn không có rõ, cho nên cô sẽ mở 8 câu đầu trước, bạn nhìn qua 8 câu này. Đó. Rồi trọng tâm của bài số 7 và bài số 8 chúng ta học ở phút sau á, là nó liên quan, hầu hết những câu hỏi của nó đều liên quan đến thì quá khứ đơn các bạn. Rồi là trọng tâm của cái bài 7 và bài 8, cho nên những cái câu hỏi này mình sẽ thấy người ta sử dụng simple past, nhưng mà để ý kỹ là cái simple past được dùng cho động từ to be hay là simple past dùng cho động từ thường ha. Rồi sau bây giờ bạn nhìn qua form number 1 to number 8, sau đó lát nữa xong rồi cô sẽ kéo xuống. Rồi bạn làm xong rồi thì bạn cứ gửi lên chat đi vậy. Okay, so now let's check. All right. So for number 1, you say Van Gogh and Goya both painters. So what do you think? Which one is the correct answer? Okay, so number 1, you say B. Yeah, so you see the subject, there are 2 people, so you choose B. Đúng rồi, cái này subject vừa có 2 người, số nhiều bạn chọn câu B ha. Rồi câu số 2 vậy. Shakespeare born. So which one? 2A. Rồi bạn ghi đáp án, bạn nhớ cho số cho cô ha. Rồi 2A. Where was Shakespeare born? Bạn Trình có gửi cái list luôn. Đúng rồi. Yes. Rồi câu tiếp theo. Number 3. The ticket's expensive. The ticket's expensive. Can you say was the ticket, were the ticket, or did the ticket? From that, you choose B. From
Khánh Trình, you choose A. Alright, so Phong Công Anh, you choose A. Là bạn cẩn thận chỗ này dùm cô một chút xíu, hay là ticket này nó có S nè, số nhiều, đúng không? Từ bạn để cô lấy cái viết này. Đây, ok. Rồi ticket đây là có số nhiều rồi, cho nên câu trả lời của bạn sẽ là câu này. Câu đúng sẽ là câu B với bạn. Was the ticket expensive? Số nhiều thì mình cẩn thận, phải dùng to be were. Ok, đọc đề cho kỹ nha bạn. Rồi câu số 4 nha bạn. A good movie on TV last night. For A, yes. Okay, everybody choose A. Đúng rồi. Last night này, từ khóa có last night mình chọn động từ chia thêm ed ha. Đúng rồi, for A. Thank you. Đạt and tứ Y. Number 5. Day at the airport. Câu A, they didn't arrive. Don't arrive, didn't arrive. Okay, so for instance, you have to choose C, correct. So when you use didn't and the verb arrive in bare infinity, khi bạn dùng didn't thì verb chữ arrive giữ nguyên. Đúng rồi. Câu số 6 nha bạn. You see the soccer game last night. Câu này hỏi giống cho ngữ cảnh của mình ở Việt Nam đúng không bạn? You see a soccer game last night, SEA game, right? And Vietnam won the gold medal. Okay, so everybody, which one do you choose? Correct. So A. Did you see the soccer game last night? Có last night. Có last night. Có chữ last night. Mình dùng ở quá khứ đơn. Rồi. Câu số 7 bạn, number 7. Instant verb 3 years ago. Rồi thì mình go to hay were to hay went to, chắc chắn câu này mình sẽ chọn là câu C. We went to Istanbul 3 years ago. Có cái keyword nhé bạn. Keyword ở đây là 3 years ago nè. Có chữ ago nè. Còn câu trên đây là last nè. Rồi. Câu số 8 bạn, number 8. When in Los Angeles. When you live. When you live. When did you live? And go C. When did you live? So correct answer will be C. Yes. Thank you, Đạt. And now let's check the answer from Khánh Trình in his list. Đúng rồi. Yes. So the numbers A, you choose C. Right. Now continue with number 9. Mình làm liền luôn với number 9. So you at the party last night. So keyword is last night. So you choose B. Yes. So I didn't see you last night. Đúng rồi. Thank you. Trình and Đạt. Right, number 10. Number 10. What time did you get? You did get, you got. So câu hỏi thì mình cho trợ từ lên đúng không bạn? Câu hỏi thì cho trợ từ do hoặc là the hoặc là did lên đầu câu, verb giữ nguyên. Thì câu này câu đúng sẽ là câu gì? This one, number 10. Câu A, đúng rồi, cảm ơn bạn Yên, bạn Trình. Rồi, what time did you get? Did rồi, nhớ nha bạn, có did rồi thì verb giữ nguyên, không có chia gì nữa nha. Rồi, câu số 1, bạn liệt kê, đúng không? Bạn liệt kê có một cái big table in the living room. 11 bạn chọn A. Are you sure, Trình? Trình, now let's see. Nha, big table. So only one. Okay, số ít. Bạn chọn lại nè. Right, so this one you choose B, there is. Nhớ nhìn kỹ cho cô số ít số nhiều ở đây nè. Rồi, câu tiếp theo, how many bedrooms? Mình nói câu hỏi đúng không bạn, thì cho động từ to be lên. Bạn sẽ loại câu A rồi đó, câu A là dùng trong câu khẳng định. Rồi, mình nói are they hay are they? Mình thấy câu nào phù hợp khi mà đặt câu hỏi về số lượng. How many bedroom? Câu số 12 bạn. Yes, how many bedroom are there? Chứ đâu có ai nói are they đúng không bạn? Are there. Đúng rồi, thank you. Rồi, câu số 13 bạn.
There aren't picture on the wall. Rồi giờ bạn tiếp tục quay lại vấn đề sử dụng some và any. Rồi, câu 13. So which one you choose, any or some? So now let me just remind you about some and any. So you use some and any for plural noun. Mình dùng some và any cho danh từ đếm được số nhiều, đúng không bạn? Nó mang nghĩa là một vài. Nhưng mà some thì mình dùng trong câu khẳng định, còn any thì mình dùng trong câu phủ định hoặc là câu hỏi. Trong đây bạn sẽ thấy nó có một cái chỗ này là bạn aren't cho bạn biết câu này nó đang ở thể phủ định. Bởi vì nó phủ định vậy nên là mình chỉ có thể dùng any thôi. Câu đúng là any. Ok, yes. Rồi bạn nhìn kỹ giùm cô ha. Có nghĩa là mình đối với dạng câu there is, there are nó có hai vấn đề. Thứ nhất đó là mình phải coi có số ít số nhiều ở danh từ. Thứ hai là mình coi câu khẳng định hay câu phủ định để mình chọn từ phù hợp. Câu 14 bạn, 14. Only 3 guests in the dining room. Rồi, so you see keyword ở đây là guest này có s nha. Rồi bạn Yên chọn were. Đúng rồi, there were only 3 guests. Và câu 15. How many people? So how many people there were? Khánh Trình, can you choose again, Trình? Đọc kỹ câu này câu hỏi. This is a question. A question is not the affirmative sentence. Đây là câu hỏi chứ không phải câu khẳng định. Câu hỏi là em phải để trợ từ lên đầu. Sorry. So this one you choose was there. Okay. Yeah. All right. So for Unit 7 and Unit A, ngữ pháp chính của bài 7 và 8 là khi quá khứ đơn. Và bạn sẽ thấy có những trường hợp đó là sử dụng từ động từ to be was hoặc là were, hoặc là một số trường hợp sử dụng trợ từ did để đặt câu hỏi ha bạn. Ngoài ra thì bạn còn học về there is và there are khi để dùng liệt kê ở hiện tại, và there was và there were để liệt kê cho quá khứ đơn. Rồi, qua tiếp theo là cô đang nói về cái từ vựng bạn, vocabulary. Mình có 2 bài. Bài A là bạn nói về job. Bài này cô chưa có hướng dẫn nhưng mà cô nghĩ đơn giản chắc bạn cũng biết, như là có một số cách thành lập một danh từ chỉ nghề nghiệp các bạn, bằng cách là mình chỉ cần thêm cái đuôi thôi bạn. Nghĩa là mình thêm cái đuôi này, hoặc là o này, hoặc là ian, hoặc là is vào động từ hoặc là tính từ các bạn, thì nó sẽ cho ra cái danh từ chỉ nghề nghiệp. Ví dụ ha bạn, cô có ví dụ cô có chữ teach các bạn, giáo viên đúng không? Teach là dạy, thì đây là động từ verb ha, thì cô chỉ cần thêm thôi, nó sẽ ra danh từ chỉ nghề là giáo viên đúng không ạ? Hoặc là cô có act là diễn, vậy là verb, thì mình sẽ có thêm o vô là actor, và noun là danh từ chỉ nghề nghiệp diễn viên đúng không? Rồi ví dụ như cô có chữ ok, politics. Politics là về chính trị vậy, môn chính trị, thì mình có nhà chính trị gia là politician. Rồi mình chỉ cần thêm đuôi ian ra danh từ chỉ người. Hoặc là cô có chữ gì nữa vậy, piano, là đàn piano. Rồi thì mình có cái người chơi đàn piano là pianist. Rồi thì khi chúng ta chỉ cần thêm đuôi or, ian hoặc là is thì bạn sẽ ra một cái danh từ chỉ nghề nghiệp ha. Ở đây bạn thử làm 5 cái câu này, bạn có biết không? Mình thêm cái nào? Rồi act thì hồi nãy cô có cho rồi không bạn? Act mình đổi thành là actor. Vậy thì câu 2 thì lấy gì bạn? Art. Actor chưa đúng. Cứ yên. Actor thì đúng các bạn, có nghĩa là bạn để ý giùm cô
Này, chữ C nè, câu 1 với câu 2 giống nhau nhưng mà khác chút xíu là chữ C với chữ R. Khi mà là chữ C thì em biến thành actor. Chưa đúng luôn Trình, chưa đúng. Nghệ sĩ á, bạn nghe đó, nghệ sĩ thì mình có từ gì? Những người mà làm về nghệ thuật, ví dụ như về âm nhạc, về hội họa, nhiếp ảnh này, hoặc là những người mình nói người đó là nghệ sĩ, diễn viên, artist, đúng rồi, yes, correct, artist, yes. Rồi, paint, vẽ tranh. Vậy thì họa sĩ mình gọi là gì? Paint. Painter, yes, painter. Rồi, tiếp tục music, âm nhạc, nhạc sĩ hoặc là nhạc công luôn vậy. Những người chơi nhạc cụ, musician, cái này là musician, đúng rồi. Musician, correct. Musician. Và science, khoa học, đúng không vậy? Nhà khoa học, science. Yes, scientist, correct, scientist. Rồi, okay, so we have actor, acted, painter, musician, and scientist. Okay, so now the next practice. Rồi, tiếp theo thì mình sẽ điền động từ go, get và have. Bữa trước cô có nói bạn ha, chữ go, get và have nó có có thể đi với nhiều cái danh từ khác nhau. Đặc biệt là chữ get này nè, chữ get này nó có nhiều nghĩa bạn. Vậy mình nhắc lại ha. Rồi để cô gõ ra lại, mình có những từ sau đây ví dụ như get home này, rồi get a taxi, get a newspaper, get an email. Rồi cũng là chữ get nhưng mấy cái từ này có nghĩa khác nhau. Ví dụ như trong này chữ get home có nghĩa là arrive, đến nơi, đúng không? Get home, arrive home. Get a taxi ở đây có nghĩa là catch a taxi. Get a newspaper thì chữ get ở đây nên nghĩa là buy. Và get an email thì chữ get ở đây có nghĩa là have, receive, nhận được email. Rồi thì ở đây bạn sẽ điền dùm cô mấy từ còn lại. Ở tương ứng với mỗi cái noun nó sẽ có một cái danh từ. Tương ứng với mỗi cái noun nó sẽ có cái động từ. Nó có thể động từ go, động từ have hoặc là get. Get là taxi hoặc là have a taxi cũng được. Rồi bạn nhìn nhanh qua câu và đi. Rồi câu số 1 bạn, how about number 1? Good time. So what do you think? Good time. Have a good time. Thank you. Then 2, email. Email có rồi, trên của cô đây luôn vậy, đúng không? Get an email. 3. Đi chơi xa vào cuối tuần, vậy. Đi xa vào cuối tuần. Mình có okay, go away for weekend thuộc cụm này đúng không ạ? Rồi, go away for a weekend. Rồi, taxi đây cô có động từ get a taxi ở đây cô có ghi rồi. Rồi vacation, đi du lịch. Đi du lịch thì mình có động từ gì?
have on vacation, go on a vacation, or get on vacation. Yeah, go on a vacation. Trong đây cô thấy có hai cụm từ hay, mình có thể dùng vô văn nói, bạn có thể dùng cụm này. Đi chơi xa cuối tuần, go away for weekend, hoặc là go on holiday. Các bạn nhớ như cô cũng có nói, cũng có nhắc mình đó là bạn học từ vựng mình học theo cụm, như là mình học giống vậy nè, như là mình học theo cụm, mình dùng nó trong giao tiếp luôn. Khi bạn nói, bạn đáng cố gắng đặt câu. Mình học từ vựng bằng cách là mình cố gắng đặt câu với những cái từ mà mình đã được học, chứ bạn đừng học động từ riêng lẻ nha. Cái mình học như go nghĩa là gì, have là gì, get là gì, không đó là cách học đúng. Bạn phải học nó theo cụm, giống như trong mấy cái bài practice cô cho các bạn làm từ vựng với cuối sách là verb phrases, cụm động từ. Mình học được khá là nhiều rồi đó, bạn ráng ứng dụng nó trong cái việc mà bạn giao tiếp khi bạn nói. Rồi tiếp theo là mình nhìn lại chút xíu về giới từ các bạn. Ở đây mình có những giới từ như là back, by, in, out, to. Rồi bạn sẽ điền nhanh vào trong đây giới từ nào. Rồi, I went with my friend on Saturday night. Went back. Rồi, bạn Trình nói câu số 1 là went back nè. Các bạn khác bạn có đóng góp gì không? Number 2, they went home gì đó, car. Number 3, what time did you get the restaurant? Number 4, I was born 1995. And number 5, after lunch, I to work. Câu số 1 bạn nói lại là went out, đi ra ngoài chơi. Đi ra ngoài chơi là mình có go out hoặc là went out. I went out with friends ha. Hoặc là Mỹ thì nó hay dùng từ hang các bạn, hang out. Hang out with somebody. Somebody là một ai đó, đi ra ngoài chơi với ai đó. Hang out with somebody. Rồi, câu số 2 bạn đây, went home bằng phương tiện gì? Yes, by car. Rồi, number 3, what time did you get blah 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 the restaurant? Đi đến một địa điểm nào đó. So we have get từ điểm A đến điểm B các bạn, get to, go to hoặc là get to ha. Rồi, đúng rồi. Câu tiếp, câu 4, I was born 1995. Có năm là bạn có năm thì mình dùng giới từ nào? Học lâu đúng rồi. Cái buổi nào phải ôn lại ha. Mấy cái giới từ các bạn, giới từ có in, on, at dùng cho thời gian. Vậy là mình nói I was born in, đúng rồi, 1995. And yes, thank you. And after lunch, I went. Quay lại nơi còn con chữ thôi. After lunch, I went back to work. Quay lại chỗ làm, quay lại làm việc. Went back to school, quay lại lớp học. Rồi. Cái bài này tiếp theo là bài đoán hình, nhìn hình điền từ vựng. Cô không cho làm cái này, mình làm phần phát âm với bạn. Mấy cái từ này bạn nhấn các bạn, ví dụ như number 1, scientist thì mình sẽ nhấn âm nhất, scientist. Rồi, number 2, yesterday, bạn đánh số, bạn ghi số vào chat box number 2 cô đọc. Sorry, number 2 ha, ago. Thì bạn nhấn âm nào bạn, ago. So which one or 2? So ago usually number 2. 2, yes, thank you Ian. Number 3 cô có yesterday. Yesterday. Yes. Number 1. Number 4, between. Between.
Yes, number 4, 2, between. Correct. Number 5, fireplace. Fireplace. Now, fireplace thì mình nhấn âm nhất vậy. Fireplace. Okay. Rồi, cô đọc lại nha. Scientist. Ago. Yesterday. Between. Fireplace. Okay, so now let's just move on to the next part, that is listening. Tiếp theo bạn cũng sẽ tiếp tục nghe, nhưng mình sẽ nghe real English. Lâu lâu nó sẽ có những cái bài nghe phỏng vấn người dân bản địa ở ngoài đường phố bạn, và họ sẽ trả lời một số cái câu hỏi phỏng vấn. Thì cô gọi đó là real life English. Okay, so real life English, tiếng Anh thực tế đời sống, real life English. Rồi, bây giờ bạn sẽ nghe người ta phỏng vấn 4-5 cái người này ha, có Jolie, Katie, Mara, Asia and Jake. Rồi thì mỗi người này sẽ có một câu hỏi riêng của họ. Bạn nhìn qua những câu hỏi này ha. Rồi, so now I give you a few seconds. Bạn đọc qua câu hỏi trước bạn. All right, so now let's just go over the questions together. For these questions, you have to be careful with a keyword. So it doesn't ask about Jolie, but it's asked about Jolie family. Từ khóa các bạn ở đây đang hỏi về family, not Jolie. Okay, nó không hỏi về Jolie mà hỏi về family của cô ấy nha bạn. Có New York, North Carolina, and Canada. Now number 2, last weekend, Katie. So keyword is went out with friends. Rồi đây nó có chữ friend này, câu B cũng friend, but talking about a friend house. And next one is movie. Number 3, talking about Mara. So we're talking about Mara bedroom. So TV, couple, wardrobe, bed and desk. Next one, Asia. So go to bed late, went out with sister, lunch with brother. And number 5, talking about New Year. So remember, we have New Year's different from New Year Eve. Okay, so you still remember New Year Eve? So New Year Eve on 31st December. So that is New Year Eve. So Jack celebrate, tổ chức một cái gì đó ha. Celebrate. Ở đâu? At home, club,
or restaurant. Đó. Sau này bạn thi TOEIC các bạn cũng lấy cái biết mình gạch vừa đọc từ từ trên xuống dưới, mình gạch dưới một vài từ khóa. Ok. Rồi, giờ mình nghe nha bạn. Cô sẽ để cái video kế bên. Đó, ở đây là câu hỏi, and then we have the video. Where were you born? I was born in North Carolina. Do you have family there? No, not currently. Where do you live now? Now I live in New York City. I live in Soho. Did you go out last weekend? I did go out last weekend. What did you do? I spent like all Saturday with some friends, just going out to different restaurants and seeing parts of the city. What's your favorite room in your house? Probably my bedroom. I love sleeping. Can you describe it? Yes, it's got a bed and 2 bedside tables, a wardrobe, and a chest of drawers. What did you do yesterday evening? Last night I had dinner with my brother in Brooklyn. What time did you go to bed? I went to bed around 1 a.m. What did you do on New Year's Eve last year? Last year on New Year's Eve, I went to a club in Las Vegas. Did you have a good time? I did not have a good time. Okay, so do you want to listen again, everybody, or it's okay? Mọi người bạn muốn nghe lại không hay là ok rồi vậy? So if you want to listen again, please raise hand or say yes in the chat box. Okay, yes. All right. Rồi bạn nhớ đọc theo mấy cái keyword, từ khóa cô gõ ở đây nha bạn. Rồi. Where were you born? I was born in North Carolina. Do you have family there? No, not currently. Where do you live now? Now I live in New York City. I live in Soho. Did you go out last weekend? I did go out last weekend. What did you do? I spent like all Saturday with some friends, just going out to different restaurants and seeing parts of the city. What's your favorite room in your house? Probably my bedroom. I love sleeping. Can you describe it? Yes, it's got a bed and 2 bedside tables, a wardrobe, and a chest of drawers. What did you do yesterday evening? Last night I had dinner with my brother in Brooklyn. What time did you go to bed? I went to bed around 1 a.m. What did you do on New Year's Eve last year? Last year on New Year's Eve, I went to a club in Las Vegas. Did you have a good time? I did not have a good time. Okay, so everybody, so now please give the answer. 1B from command, you say 1B, 2A, 3B, you say 4C, and 5B.
All right, so not sure if your answer is correct all, but I will wait for some more students. All right, not sure that it's the correct answer, but just keep waiting for some more students. Please submit your answer into the chat box. Chờ xíu các bạn. Rồi, cô đợi thêm một vài bạn. Mostly của Tứ Yên cũng the same with Công Anh. Okay. Rồi có ai có đáp án nào khác không ạ? Như là đây là đáp án của Yên và Công Anh nè. Rồi có ai có cái câu nào nếu mà em chọn khác so với các bạn thì em có thể gửi cái câu của em lên ha. Rồi, so now let's see together. So I will try to turn on the script. Rồi cô sẽ mở cái script ở đây luôn các bạn. Oh, sorry. Yeah. Where were you born? I was born in North Carolina. Where were you born? Okay, I was born in North Carolina. Là cái nơi sinh thôi đúng không bạn? Nơi sinh là North Carolina. Rồi, tiếp. Do you have family there? No, not currently. Do you have family there? No, not currently. Câu này nghĩa là gì bạn? No, not currently. Hiện tại thì không. Okay. Bạn sinh ra ở đâu? Bạn này sinh ra ở North Carolina, but doesn't have family there. Where do you live now? Now I live in New York City. I live in Soho. Okay. So now I live in New York City. Rồi thì trong bài này nó chỉ đề cập đến hai địa điểm là North Carolina and New York City thôi, không đề cập đến Canada, nên bạn loại câu C ra. Nhưng mà câu B á thì không được bạn. Câu đúng câu này là câu A, mình không chọn câu B được. Câu B chỉ là nơi sinh thôi, và câu này cũng khẳng định là không có sống ở đây. Family không sống ở đây. Do you have a family there? Oh, not currently. So where do you live now? I live in New York City. Câu này nó không có nói rõ là gia đình cô này sống ở New York luôn. Nhưng mà nhìn bốn đáp án này thì chỉ có New York là câu đúng nhất thôi. Cho nên mình sẽ chọn câu A ha. Rồi, is that clear everyone? Rồi, câu 1 thì các bạn chọn B, câu đúng là câu A. Và câu 2 cả hai bạn đều chọn A. Rồi, let's see. Did you go out last weekend? I did go out last weekend. What did you do? I spent like all Saturday with some friends, just going out to different restaurants and seeing parts of the city. Okay, so hỏi là did you go out? Yes, I did go out. And giải thích thêm là spend Saturday with some friends. Thì câu trả lời cô đúng là câu A, went out with friends. Okay. Rồi. Câu tiếp theo, number 3. What's your favorite room in your house? Probably my bedroom. I love sleeping. Can you describe it? Yes, it's got a bed and 2 bedside tables, a wardrobe and a chest of drawers. Rồi, okay. Vậy giống người này nó liệt kê nhiều các bạn. Có cái bed nè, 2 bedside table, bàn để đầu giường, có một cái bed, có 2 cái bàn để đầu giường, có một cái wardrobe, tủ đựng quần áo, và có một cái chest of drawer. Chest of drawer là cái kệ các bạn, kệ, cái tủ, mà trong cái tủ đó nó có nhiều cái ngăn kéo á. Cái drawer là cái ngăn kéo này. A chest of drawer, cái tủ có nhiều ngăn kéo. Rồi, để đựng vật dụng linh tinh thôi. Thì trong này thì bạn sẽ thấy là đáp án nào nó có include hay nó không có TV, no TV, và không có desk. Vậy thì câu đúng là câu B. Rồi, cả Yên và Công Anh đều làm đúng câu này ha.
Rồi, câu tiếp theo là câu số 4 hai bạn đều chọn C là have lunch with brother. Rồi, thì mình nghe tiếp coi phải câu C không? What did you do yesterday evening? Last night, I had dinner with my brother. Câu này á, mình mới nghe một lần hoặc hai lần bạn sẽ dễ dàng chọn câu C nhé bạn. Nhưng mà câu C nó bị nhầm ở chỗ gì? Câu C nó bị nhầm ở chỗ lunch. Câu này hỏi là what did you do? What did you do yesterday evening? Đang hỏi evening nha bạn. Và cô nói là last night I have dinner with my brother in Brooklyn. Vậy thì câu C có vẻ đúng nhưng mà thật ra không đúng vậy. Câu C nó là have lunch. Còn trong bài nghe thì người này đang have dinner. Ok. Rồi. Vậy thì tiếp theo tại sao mình chọn câu A này? In Brooklyn. What time did you go to bed? I went to bed around 1 a.m. I went to bed at around 1 a.m. So 1 a.m. is very late. Okay, so người ta không có nói thẳng trực tiếp trong câu hỏi đâu, người ta không nói là went to bed at 1 a.m. đâu, mà người ta dùng chữ late. Thì bạn phải biết nó có đồng nghĩa với nhau nha. Thì câu này mình chọn câu A for 8. Rồi. Và câu cuối cùng. Bạn chọn câu B, hai bạn đều chọn B là at the club. Next. What did you do on New Year's Eve last year? Last year on New Year's Eve, I went to a club in Las Vegas. Did you have a good time? I did not have a good time. I went to the club, so the answer here. I went to the club in Las Vegas. So the answer will be B. Okay. All right, so that's just for a quick review for Unit 7 and Unit 8. Bạn vừa mới có cái phần review giữa hai bài này. Rồi, bây giờ tiếp tục mình học tiếp luôn bạn. We continue with the writing. Giờ cô sẽ cho bạn làm phần phát âm nha bạn, phát âm một chút xíu phát âm. Rồi bạn có khoảng chừng 5 phút để làm cái này.
Okay, everybody. Now let's just fix this one together. For question number 21. So what do you think? What is the different words? Bài này là different sound. Okay. So which word sound different from the other one? Okay, so I see from Bling, you choose C. Okay, so how about the other student? Bạn Yên, bạn chọn C. How about các bạn khác? Hmm, 21. 21D. Okay. Rồi câu C, câu D chưa đúng vậy, chưa đúng. Rồi còn câu A, câu B rồi các ai chọn lại không ạ? Cô đọc nhé bạn. Đầu tiên chữ này mình đọc là worst. Worst. Sorry bạn, để cô kéo cái này lên. So worst. Âm ơ, chữ này là âm ơ, bạn đọc cong lưỡi lên. Worst. Learn. Learn. Third. Third. Boring. Âm o hay bạn, boring. Okay, so I say again. Worst. Learn. Third. Boring. So the correct answer will be B. Yeah? Right, next one. Number 22. What do you think for 22? So we have C. That you choose C. Correct answer will be C. Đúng rồi. Yes. Chính xác. Cái này mình đọc là knowing. Âm ơ là vậy. Cái này cô viết ký tự này là âm ơ như vậy. Và kết hợp âm u thì mình đọc là O. O. Knowing. Rồi, đây cũng vậy luôn bạn. Going. Rồi, closing. Closing. U đọc là O. Và đây bạn đọc là U. Chữ U mà cô viết 2 chấm vậy như là bạn đọc kéo dài chút xíu. Doing. Rồi, so I say again. Knowing. Going. Closing. Doing. Right. Number next. 23. So how about 23, everybody? That you choose D. Trần, you choose D. I'm not sure D is the correct one. Now let me say the first one. I say best là âm e đúng không? Ví dụ chữ e tiếng Việt luôn á. Rồi, ok. Là một số bạn chọn lại, một bạn chọn B, một số bạn chọn C. Rồi, ok, vậy cô sẽ đọc lại. 23 là mình đọc là best. Ok. Rồi, cái này mình đọc là friendly, âm e bình thường các bạn, friendly. Bánh mì, bread. Chỗ này là serious. Serious. Mình đâu đọc là serious, các bạn, serious. Serious. So the answer will be C. Right. I will say again. Best, friendly, serious, bread. Now, number 24. Cái này là phần phát âm ed. Bạn còn nhớ mấy cái câu mà cô yêu cầu bạn học thuộc á. Khi mà chữ cuối kết thúc bằng T hoặc là D thì mình đọc là âm ed, đúng không? Ví dụ như trong mình có chữ want, muốn, mong muốn, wanted, needed. Còn số 20, câu số 24 thì nó không có TD. Rồi bạn Trình, bạn chọn câu D. Rồi đúng rồi, đúng là câu D với bạn. Rồi bạn còn nhớ câu chính phủ Pháp không thích xem sổ sách không bạn? Rồi chính không có là phủ, mình có chữ B nè. Phủ Pháp chứ, là mình có chữ B nè. Rồi không là mình có chữ K nè. Thích không có bạn xem, có X nè. Thì ba cái này á, mình phát âm là âm thờ ha. Looked, relaxed, stopped,
This one bạn đọc là called. Rồi. Next one, 25. So I have enough, much, up, busy. So yeah, the correct answer will be câu D như vậy, chỉ này mình đọc là busy, âm y như vậy. Âm y. Rồi, busy. Chứ không là boozy nha. Thỉnh thoảng cô cũng có nghe sinh viên đọc boozy. Cái này bạn nếu mà mình đã đọc nhầm thì mình đổi lại cho cô. Busy, âm y, busy. Đây mình đọc là up nè, âm ớ, much, enough. Okay, so busy. 26. Food. Food là chữ U kéo dài có 2 chấm. Boot. Rồi, should. U kéo dài này. Đây mình đọc feel. Âm yêu, feel. Rồi, câu đúng là câu C, feel ha. Rồi, cô đọc lại này. Food, boot, should, feel. Rồi, so how about number 27? Trình bạn chọn câu đi. Đúng rồi, câu đúng là câu đi như vậy. Yes. Thế nên mình đọc là gì? Word, từ vựng, word. Rồi, nghe, heard. Lần đầu tiên, first. And this one you say for. Okay? Yeah. Rồi, number 28. Tứ Yên bạn chọn câu đi hả? Okay. Rồi, câu của Yên cô sẽ đọc là sát là âm A cho cái ký tự IBA phiên âm quốc tế thì nó viết như vậy. Mình cái chữ này mình há miệng rộng ra đọc chữ A ha. Sát. Rồi, nghe nè. Hát, sang. Bơi nè, swam. Có cái chữ này câu đúng là câu B với em. Mình đọc là âm A, came. Came. Âm A, came. Rồi cô đọc lại. Swam, came, sang, sat. Rồi, next one. Yeah, so 29, you choose B, correct. So this one you say cost, right, got, hot, and this one O nha, road. Okay, yeah, and the last one. Rồi, câu này nó hơi khó một xíu vậy. Câu này nó là phân biệt giữa âm U ngắn và U dài. Âm U dài thì bạn sẽ kéo dài hơn chút xíu. Ví dụ ở đây mình đọc là shoe. Rồi, food. Mình kéo dài đây. Rồi, trường học, school. Còn cái này nó cũng là double U nhưng mà chữ này bạn đọc là foot. Âm U ngắn thôi bạn, đọc nhanh và dứt khoát. Rồi, ok. Bạn lưu ý đôi khi mình sẽ thấy nó có double chữ O, mình cứ nghĩ là cái nào cũng vậy, thấy double O mình đọc âm U kéo dài, không phải là bạn, cái đó mình phải học thuộc một số trường hợp mà bạn học thuộc, như trong đây là trường hợp chữ foot nè. Ok, vậy cô đọc lại nha bạn. Shoe, foot, food, school. Muốn biết đúng thì bạn vào từ điển, go to the dictionary rồi bạn tra từ vựng, mình sử dụng cái từ điển Anh nhé bạn, thì chính xác hơn là mình dùng C flat thì điện thoại đôi khi phiên âm quốc tế chưa đúng. Rồi, ok, vậy cô đọc lại một lần nữa bạn mình nghe. Nếu ai có xem video ở nhà thì bạn có thể lặp lại theo ha. Rồi cô đọc lại 21. Words, boring, learn, third. 22. Knowing, going, doing, closing. 23. Bad, friendly, serious, red. 24. Looked, relaxed, stopped, called.
25. Enough, much, up, busy. 26. Food, boot, feel, should. 37. Words, hurt, first, for. 28. Swam, came, sang, sat. 29. Cost, wrote, got, and hot. And 33. Yeah, 30. Sorry, 30. Shoe, foot, food, and school. Okay. Rồi. Phần này mai cô cho làm, giờ mình làm cái viết câu đấy bạn. Rồi, các bạn làm bài tập viết câu này thử nha. Khoan từ từ bạn, cái bài này hình như mình làm rồi. Rồi, bạn làm bài này. Ok. Practice 4. Rồi mình làm cái này xong như là mình off ha. Làm xong 5 câu này đi mình nghỉ. Rồi bạn mình nhìn qua một lượt một số cái câu hỏi đây. Lưu ý từ nào viết hoa là nó sẽ là đứng đầu tiên nha bạn. Rồi chú ý dấu câu. Okay, so now let's fix together. Và mình sửa luôn chung nha bạn. Rồi, câu đầu tiên bạn nghĩ là mình sẽ viết chủ ngữ là gì nè? Rồi, để cô xem trong chat box. My friend. My friend gần đúng. Rồi, giờ cô nói là
Nếu cô nói ha bạn là bạn mà người Mỹ á, bạn mà là người Mỹ thì làm cà phê rất là ngon. So mình sẽ nói như thế nào? My American friend. Rồi cô cho em chủ ngữ rồi, bây giờ mình cho cô động từ đi. Nguyên tắc là mình sẽ có chủ ngữ nè, có động từ, rồi có tân ngữ ha. SVU á, bạn nhớ cái công thức là của một câu hoàn chỉnh thì mình có S là chủ ngữ nè, V là verb nè, rồi cộng với O là tân ngữ. Rồi sorry, rồi để cô viết tiếp. Rồi my American friend ở Thúy Hồng, yes, makes good coffee. Đúng rồi. Mà câu này ai viết theo kiểu Huyền Trân, bạn nói my friend cũng được luôn các bạn. Bạn có thể viết thành hai kiểu, kiểu thứ hai bạn nói vậy cũng được. Có nghĩa là bạn của tôi làm món cà phê ha. My friend make good cà phê kiểu Mỹ, American. Coffee cũng được luôn bạn. Cách nào cũng được. Câu trên hoặc câu dưới đều đúng ha. Rồi câu số 2. Rồi câu 2 bạn biết không, cái cấu trúc mà do favorite đó bạn. Rồi number 2. Cấu trúc favorite, cấu trúc yêu thích nhất thì mình luôn luôn nó sẽ có một mẫu câu cố định là what is your favorite, đúng không bạn? What hoặc là who các bạn ha. What hoặc là who is your, tùy các bạn hỏi là người hay vật, favorite. Thì cấu trúc này cố định, bạn học thuộc luôn, là không có tách rời nó ra. Và cái chỗ dấu ba chấm cô để ở đây thì bạn điền cái danh từ phù hợp vô thôi. Ví dụ như what is your favorite book, sách yêu thích nhất là sách nào, what is your favorite movie, what is your favorite TV for example. Who is your favorite family member? Yeah, cảm ơn bạn Hồng, cô sẽ copy câu của bạn. So this one, cụm từ cố định là who is your favorite. Cụm từ cố định là who is your favorite. Cái bạn cần hỏi bạn chỉ cần bỏ vào dấu ba chấm thôi. Nghĩa là thành viên nào trong gia đình của bạn mà bạn thích nhất, yêu quý nhất. Who is your favorite family member, thành viên trong gia đình ha. Rồi câu số tiếp theo, mình cứ theo nguyên tắc từ từ vậy, tìm chủ ngữ, tìm động từ trước, và mấy cái còn lại mình tính sau. Giờ mình tìm chủ ngữ nè bạn. Chủ ngữ là cái gì? Ai, đúng không? Rồi, ai. Động từ trong đây là gì em? Động từ chính. Rồi, động từ chính trong đây là buy, đúng không bạn? Động từ buy. Mình cứ viết trước đi, lát xíu mình cho vô. I buy một cái cặp kính mát mới. Cặp kính thì cô nói một cái cặp kính là pair, đúng không bạn? Một cặp a pair of sunglasses, kính mát. Ở đây mình có những từ nào rồi? Sunglasses cô cho rồi. I rồi nè, buy rồi nè, rồi there, off. Rồi vậy còn new always in summer thì sao vậy? Thì mình sẽ viết tiếp. Mà cái câu này cô sửa lại bên này ha. Rồi để xóa này đi, tại vì câu này chưa đúng nè. Mình viết lại. Rồi bây giờ mình có chữ always. Always là chuyện từ chỉ mức độ thường xuyên, cho nó đứng trước động từ thường. I always mua, buy. Rồi bây giờ có cái new thì giờ sau đây có thêm chữ new nữa thì mình sẽ cho tính từ đứng trước danh từ đó bạn. New ha. Rồi danh từ của mình là cụm này, pair of sunglasses. Và I always buy a new pair of sunglasses vào mùa hè in summer.
Thường trắc nghiệm thì bạn dễ hơn, bạn không phải ngồi viết từng câu một, bạn đọc cái đáp án thôi. Nhưng mà nhiều khi mình cũng phải hiểu cái nguyên tắc để mình đọc đáp án, 4 cái đáp án nó đọc cho lẹ vậy ha. Rồi câu tiếp theo, câu số 4 vậy, câu hỏi cái dạng câu hỏi what kind á vậy, không biết mình còn nhớ một câu đó không? Hỏi cái loại gì, thì đối với dạng câu hỏi what kind á, thì mình đi gần với nhau luôn, what kind of nhé bạn, what kind of. Rồi cô cho bạn cái đó rồi, cụm từ what kind of rồi bạn điền tiếp vô đi. Rồi cô có what kind rồi nè, of rồi nè. Rồi khúc còn lại bạn thử tự điền. Everybody, so this one you say what kind of what? What kind of books, right? What kind of books? Rồi đó là câu hỏi, sau đó mình cho trợ từ vô, what kind of books. Trợ từ là do, chủ ngữ là you, động từ là read. Rồi. So what kind of books do you read? Rồi khúc sau thì sao vậy? Rồi cô có do nè, you nè, read, books rồi, còn 4 chữ time, chữ your, chữ in và chữ free. Rồi các bạn sắp xếp 4 chữ này lại. What kind of books do you read? So we still have time, your, in, free. In your free. Yes, so you say in your free time. Yes. All right, so the full sentence is what kind of books do you read in your free time? Bạn đọc có loại sách gì vào thời gian rảnh, đúng không? Rồi, câu cuối cùng là câu cũng sẽ hỏi về sự lựa chọn. Bạn nhớ câu hỏi có chữ which là câu hỏi chọn giữa A và B. Rồi, bây giờ đầu tiên cô sẽ cho chữ which ha. Ok. Rồi, câu số 5. Đầu tiên cô sẽ chữ which. Bạn nhớ dùm câu which là câu hỏi có lựa chọn. Ví dụ như trong câu này cô nghĩ là nó đang muốn hỏi bạn chọn giữa xem phim chiếu rạp với lại xem phim tại rạp với lại phim cái gì tự nhiên quên mất cái từ đấy. Tại rạp chiếu phim hay rạp kịch. Ok, bạn thích cái nào? Bạn thích coi phim chiếu rạp hay thích coi kịch? Ok, vậy thì bạn chọn cái nào nè? Đầu tiên á, là mình sẽ nói refer, đúng là which do you, which do you đầu tiên câu hỏi, từ để hỏi là trợ từ chủ ngữ, là which do you prefer. Phẩy, tên là có dấu phẩy không vậy? Rồi sau đó bạn cho hai lựa chọn nó vô thôi, A hoặc là B. Rồi mình cho nào trước cũng được. Cho nên mình thấy có hai mẫu từ đờ nè, một cái mẫu từ đờ nên một cái mẫu từ đờ. Có theater, có movies với có chữ or. Vậy thì sẽ là what do you prefer? The movies là rạp chiếu phim. The movies or the theater. Rồi, các bạn nhớ dùm cô câu hỏi có chữ which là yêu cầu bạn lựa chọn nha. Chọn giữa cái nào cái kia. Còn câu hỏi có chữ what thì bạn không cần phải lựa chọn. Mình có thể đưa ra bất kể cái câu trả lời nào cũng được. Rồi ok, cô vừa sửa xong 5 cái câu cũng khá khó một xíu vậy. Càng ngày càng về sau mình sẽ có thêm nhiều cái câu dài giống vậy á, chứ mình không có làm câu ngắn nữa đâu. Câu ngắn mình đã làm nhiều ở mấy cái bài xếp câu trước đó rồi. Rồi ok, cô nghĩ hôm nay mình kết thúc ở đây đấy vậy. So that's it for today. Rồi, bạn có hỏi gì nữa không trước khi mình off? Okay, so I will clear and then stop sharing. So that's it for today. So do you have any questions before we stop? No question. Usually you say no, Công Anh. Alright, so if you don't have any question, we can stop now. Mình không có hỏi gì nữa thì mình kết thúc ở đây nhé bạn.
So I will see you again tomorrow evening. Goodbye everyone. Rồi bạn đợi xíu cho cô điểm danh xong bạn nhấn off nha. Yeah, goodbye everybody. Goodbye and good night too. Các bạn ơi, để cô điểm danh nha. Lê Đăng Khoa. Cô đọc tên các bạn vắng thôi nhé. Lê Đăng Khoa này, Trương Thúy Quyên, Nguyễn Lê Tường Vi. Đấy, lớp hôm nay có 3 bạn vắng nha, còn lại là cô đã điểm danh các em rồi nha.